quạ và công xưa kia quạ và công trắng muốt một hôm quạ rủ công làm đẹp quạ trang điểm cho công xong nó nhìn công gật gù đẹp quá giờ đến lượt tớ chợt có tiếng lợn en ếch làng bên có cỗ quạ sốt ruột nó dốc hết lọ bột đen đã đã pha lên thân từ đó quạ đen như thân theo chuyện dân gian Việt Nam